nó áp cái nơi thì nhân của nó hút tê, có nghĩa là cái nó thay đổi hơn, nó nhân nó cái chromatin nó khác, nó đậm màu hơn rất nhiều, nó không còn. Thế mà u thì rất là gợi ý của một cái tế bào sáng của nhân rất là rõ, nhưng mà cái nhân này vì nó áp tính cao nên nhân nó thay đổi, nó không còn là nhân cứ tiêu nhiều nữa rồi. Chicken wire. Chicken wire. Nó sẽ thay đổi cả hai. Alors, toujours pareil, ici une forte population de mini-gémistos et puis de la nécrose. Ở đây là cái dạy mà có cái tiếp mà gọi là sau vào vùng nhỏ và một phía là hoại tử vùng hồng nhạt là hoại tử rộng, còn phía bên này là sau vào vùng nhỏ. Voilà, encore un aspect. Là, c'est une zone d'infiltration dans le cortex. Hein. On est dans le cortex. Voilà, neurone là, je vois pas bien. Là, là, neurone. Et on voit ces vaisseaux ramifiés, d'accord? Ramification, comme les branches d'un arbre. Ở đây thì vùng độ giảm về hóa nó xâm nhập vào vỏ não thì nó có vẫn còn cái neuron bình thường chúng ta nhìn thấy, và chúng ta thấy có tăng tạo mạch chia nhánh rất là nhiều, thì nó có sự hiện tượng là có thể u xâm nhập vào tăng tạo mạch rất là nhiều. Et là, une mitose, d'accord? Và có những chia. Toujours le même aspect, ces vaisseaux ramifiés et des calcifications. Ở đây là có cái hiện tăng chia nhánh và có canxi đáng đậm này. Donc, l'immunohistochimie, elle est similaire à celle des oligos de grade 2, d'accord? La GFAP est positive dans les mini-gémistocytes et les oligogliofibrillaires, et l'index KI67 est élevé. Và làm với hormone thì tương đương với cái độ 2, nhưng mà GFAP nó tương tính với cái 2 đến số típ đặc trưng, khi sau 7 bao giờ tăng trên 5%. Voilà un KI67 avec de nombreuses cellules marquées. Đấy, sau 7 tăng rất cao đó, trên 2%. Alors, diagnostic différentiel, comme les oligos de grade 2, d'accord? Phân biệt thì chúng ta chẩn đoán phân biệt tất cả những loại u giống như cái độ 2 đó. Phân biệt đối với lại và neurocytome, rồi ependymome, rồi tất cả các thứ. Avec en plus ces astrocytomes gémistocytiques, parce que dans les grades 3, il y a plus de cellules mini-gémistos. Và đặc biệt chú ý là phân biệt với astrocytome gémistocytic là sau vào phòng đó, vì là cái loại mà giảm về hóa này nó hay xuất hiện nhiều dạng sau vào phòng nhỏ, oligo dạng sau vào phòng nhỏ, nên là chúng ta phải phân biệt, thì luôn luôn nghĩ đến nó là phân biệt. Et donc, les astrocytes gémistocytiques sont plus grands que les mini-gémistocytes. Il n'y a pas de composante à cellules claires et il n'y a pas de codélétion AP19Q. Có ba cái tiêu chí mà chúng ta cần chú ý là thế nào thế nào cao hơn. Cái thứ hai nữa là cho tìm hết cái sau vào phòng kia sẽ không có thành phần nào nó có cái phản sáng cân cả. Cố gắng tìm những thành phần khác, nếu có thì gợi ý. Cái thứ ba là không có đường viết, một P một 9Q. IDH thì hai thằng đều có đường viết, đúng không? Alors, profil génétique, mais c'est le même que les autres. Hein. Donc, il y a une perte, une délétion et puis une mutation IH. Và cái nhóm này thì cũng có hai cái đột biến quan trọng đó là đương nhiên rồi, và tất nhiên là chúng ta đôi khi chúng ta so sánh với lại cái độ 2. Donc, pronostic médiane de survie 3 ans et demi. Và khi mà nó giảm về hóa rồi thì cái để sống trung bình thì nó khoảng 3,5 năm. Pardon, Professor. There question. Comment on peut different diagnostic entre oligo ganglion anaplastique avec glioblastome avec beaucoup composants oligo ganglion. Il n'y a pas de codélétion AP19Q dans le glioblastome.
pas de pollution. Pas de. Nhưng mà những trường hợp mình không dùng được siêu phân tử thì làm sao chẩn đoán phân nhiệt được? Vì cái những trường hợp mà cái There is no clear cut between grade 2 and grade 3. It's considerable, you know. So if there's a real flash, it's a very low grade 2. There is no neovascularization. In high grade 2, neovascularization begins to appear. Okay? And after grade 3. Yeah. Yes, they're checking where it's classic. More in grade 3, in my experience, it's more in grade 3 than in grade 2. In my experience. If you begin to see vascularization, be aware it is not a good. But Professor, dans ce cas, on ne peut pas faire biologie moléculaire. Alors, la question c'est, dans un glioblastome à composante oligo, comment on fait le diagnostic différentiel avec un oligonéoplasie? C'est une bonne question. Dans un glioblastome à composante oligo, on aura des secteurs de glioblastome. D'accord? Cellules polymorphes, etc., etc., etc. Voilà. Mais même si on ne peut pas faire, le diagnostic il repose sur la biologie moléculaire, on est d'accord? C'est-à-dire que dans un oligo, il y a une perte en P19Q. Dans les glioblastomes, par définition, il n'y a pas de perte en P19Q. Il y a une délétion du 10 en général. Donc, si on ne peut pas faire de biologie moléculaire, on recherche des aspects de glioblastome. S'il y a des aspects de glioblastome, c'est un glioblastome avec composante oligo. D'accord? Mais dans les deux tumeurs, il y a quelques sites ensemble. Oui. Il y a des formes frontières, et il y a des formes frontières, borderline, et c'est la raison pour laquelle on a modifié cette classification est apparemment plus stricte, parce qu'il n'y avait pas de reproductibilité entre les pathologies. Certains disaient c'est un glioblastome à composante oligo, d'autres disaient c'est un oligo de grade 3. On n'était pas toujours d'accord. Typiquement, dans un glioblastome avec composante oligo, vous devez tomber sur des lésions de glioblastome typiques. Mais le diagnostic, dans l'OMS, le diagnostic, il est fondé sur la biologie moléculaire. C'est-à-dire, dans les oligos IDH mutés, un P19Q délété, dans les glioblastomes, pas de codélétion 1 P19Q. Dans certains cas, une délétion IDH, une mutation IDH, dans d'autres cas, pas de mutation IDH. Si c'est voilà. Mais il n'y a jamais, par définition, dans les glioblastomes, il n'y a jamais de codélétion P19Q. Alors, les glioblastomes, ils ont ATRX conservé, non muté. Enfin, ceux qui sont non mutés IDH, ils ont en général ATRX conservé, comme les oligos. Mais c'est pas la même tranche d'âge, c'est pas la même population. Les glioblastomes IDH mutés sont en général ATRX mutés. Trên cái câu hỏi của bạn Toàn ấy, nó hỏi là phân biệt giữa một cái oligo đợt 3 giảm nhỏ hóa với lại một cái glioblastome mà có thành phần oligo chủ yếu. Đấy. Thì ông ấy cũng nói để cho mọi người cũng thêm là thực ra các phân loại ở trên thế giới là một cái phân loại nó dựa vào cái nền tảng là siêu phân tử. Bây giờ người ta nghiên cứu cái não này nữa dựa vào cái nền tảng siêu phân tử đó để chia thành các nhóm. Nhóm thứ nhất là có đột biến IDH và một P19Q thì được xếp ra cái nhóm oligo độ 2 và 3. Còn cái nhóm mà có IDH dương tính
còn các đường huyết khác về phía sau có hình thái arthrosis thì được xếp ở arthrosis độ 2 đến độ 3. Còn nhóm thứ ba là nhóm glioblastoma. Glioblastoma có hai nhóm secondaire và nhóm de novo đều 9%, thì nó không thường thường nó không có những cái đột biến IDH1B19Q là được nên là chúng ta phân biệt được rất nhiều rồi. Chỉ còn có 10% là secondaire, thì thường thường nếu glioblastoma thì có AT đấy, còn ông kia thì có một B19Q oligoder, một B19Q đấy, thế đấy là có nghĩa nó dựa trên cái nền tảng đó. Còn thì thôi chúng ta không có cái nền tảng đó thì chúng ta tính là bây giờ chúng ta các em không cần thì cố gắng tìm ra cái vùng trên tiêu bản có những cái thành phần điển hình của glioblastoma, ví dụ như nó khác đi với lại cái thành phần oligo và đó. Các loại pha thêm mấy phần chuyển toàn bộ u, không có đó là trên tay vậy là làm hết cái đó. Thế cố gắng thì về hình ảnh thế nó đều có tăng sinh mạch, đều có hoại tử giống như nhau. Không, ý là ông làm hết đi, làm nữa đi, năm tiêu bản 10, tiêu bản 50 tiêu bản đi, sẽ tìm ra được cái thành phần về hóa arthrosis. Ok được không? Có arthrosis mà nó sẽ là xong, thiếu thế ra nghèo nó phải dùng thiếu thế thì cứ làm nữa đi, làm mãi đi, đấy cho nên bằng sách nữa. Tôi không có khó chịu này, tôi không biết gì đó, thế người ta sẽ không như vì là thầy thực ra thì hôm nay là mình thấy cũng cái thông điệp vì thầy là một trong những người mà trong các thành viên để làm ra những cái xe phân tử mô não, là một cái chi nhánh thầy Văn Sa là chuyên làm về oligo, chuyên về đứt gãy, cái rác của thầy là chuyên làm đứt gãy, còn rác khác là làm cái khác, mỗi người đã chia ra thành hệ thống từ cái cơ rô ra mình đã nắp vào để sau đó đưa thông tin để 8 năm một lần họ hay là đưa ra cái phân loại này. Thế thì người ta phân công như thế thì rất là họ rất là am hiểu những cái lĩnh vực xe phân tử. Chứ còn thì có khi là chẩn đoán hình ảnh thì thực ra chính là nước pháp về đôi khi cái chẩn đoán mà áp dụng cái gì còn cãi nhau, chỗ khác có chẩn đoán khác thì về mặt tiêu bản thì các xe phân tử đây là thầy nghĩ là nói là trên một cái nền tảng của tổ chức thế giới thì cứ theo nha, còn ai áp dụng tổ chức thế giới thì áp dụng đúng như này đó. Đấy, để chúng ta cũng biết là chúng ta sẽ bàn thêm về cái chuyện từng ca khó hơn về mặt lý thuyết theo ấy thì chúng ta để chúng ta cảm nhận được cái sự phân đoạn mới dựa trên từ nay như vậy. Okay. Thế mọi người nghĩ thay đổi đặt những câu hỏi trao đổi thì thầy về cái phân đoạn mới để thầy là người mà cũng trong cái đó thì để giải thích cho các thầy hiểu hơn. Ok. Bon, on va continuer avec les oligoanaplasiques NOS. Donc, comme pour le reste, c'est un oligoanaplasique, un gliomanaplasique, pour lequel une analyse moléculaire, IDH, de la codélétion n'a pu être réalisée. C'est une tumeur de grade 3. Và cái định nghĩa là nếu như NOS là chúng ta cũng đạt được hai cái thì kỹ thuật ra chẳng hạn là cái này chúng ta xếp vào NOS thôi. Alors, les oligoastrocytomes, alors, on va pas trop discuter. Alors, il faut avancer là, parce que moi, il faut qu'à 11h30 je parte. Un gliome diffusément infiltrant, associant deux composantes clairement identifiables, oligo ou astrocytaires. Bây giờ cái này rất là hay này, cái u hỗn hợp là chúng ta hay đi chẩn đoán này hỗn hợp thần kinh đệm và sao bảng NOS. Có nghĩa là trước tiên về mặt định nghĩa vi thể thì nó phải có hai thành phần, kết hợp giữa hai thành phần được xác định rõ một cách rõ ràng. Đó. Và một thành phần là về hóa thần kinh đệm, một phần thành ít nhánh là về sao bảng. Et dans ce gliome, on n'a pas pu faire l'analyse moléculaire, d'accord? Pas réalisée ou non contributive, tumeur de grade 2, oligoastrocytome NOS. Và chúng ta không đạt được cái chẩn đoán xe phân tử tiếp theo hai cái nhiều và nó ở tiêu chuẩn mô bệnh học cái này thì được xếp vào NOS của ông hỗn hợp này, có hai thành phần có làm xe phân tử độ 2. Donc la clinique, l'imagerie, comme les astrocytomes et les oligodendrogliomes. Hình ảnh thì cũng về mặt lâm sàng giống cả hai. Đó. Voilà, donc ensuite l'identification des deux composantes typiques, astrocytaires et oligodendrogliales, ça c'est le critère d'oligoastrocytome. Hein.
qu'elles soient séparées ou mêlées. Hein, il faut les identifier histologiquement. Chúng ta phải tìm được cả hai phần này có thể nó đứng khá là riêng rẽ, hoặc là nó trộn vào nhau, hoặc là có đôi khi nó cũng đứng khá riêng. Alors, l'étude moléculaire doit permettre de classer la tumeur, Un astrocytome, il sera ATRX muté, IDH plus ou moins, mais en général muté pour IDH. Cái chiếu xe qua tử ấy, thì để chúng ta xếp loại u và cái thành phần hydroxit thì bao giờ cũng có ATRX và IDH1 thì có thể ở một dương, IDH ở một dương. Et pour l'oligodendrogliome, il y a une mutation IDH et une codélétion P19Q. D'accord? C'est ce qui permet de classer les oligoastrocytomes dans un groupe ou dans l'autre. Và cái thành phần oligo thì phải có hai cái đứt gãy vào thì đó, thì chúng ta phải biết được thì chúng ta mới cho xếp cái này cho nó khác. Alors, le diagnostic d'oligoastrocytome n'est pas recommandé par l'OMS. Hein, c'est-à-dire qu'il faut éviter au maximum de faire ce diagnostic d'oligoastrocytome, puisque normalement, ces tumeurs, on peut les classer avec la biologie moléculaire. D'accord? Vậy thì đến bây giờ thì cái chẩn đoán này không được đưa vào trong tổ chức thế giới nữa và không được gì nữa, nó tồn tại thôi, bởi vì là người ta làm sinh học phân tử đã chia thành hai nhóm rồi. Ngay dựa trên cái nền tảng sinh học phân tử như vừa rồi chúng tôi có nêu ấy, thì bây giờ là không còn cái nhóm này nữa, xuất hiện trên cái nhóm này trên sách đã trên giang hồ rồi. Thế thì chúng ta phải biết là cái nhóm này nó mất đi vì là nó có cái này sinh học phân tử theo cái hướng này hướng kia thôi. Bon, même chose pour les oligoastrocytomes anaplasiques, c'est la même chose que pour les oligoastrocytomes non anaplasiques. D'accord? Oligoastrocytome anaplasique. Hein? Bon. Nếu mà hỗn hợp độ giảm hóa thì nó mang cái chất của giảm hóa và độ 3. Alors, je vous remets ici le schéma diagnostique qu'on avait vu au départ. Je vous le remets. Maintenant, on a fait tous les gliomes diffus. D'accord? Donc, avec ça, il y a une histologie astrocytaire oligo. Eh bien, on fait IDH. Si c'est muté IDH, on recherche une perte d'ATRX, mais ça, c'est secondaire, ou une codélétion AP19Q. Si on a une mutation IDH et une codélétion, on est dans un cadre oligo. Si on n'a pas de codélétion, on est dans un cadre astrocytaire. Et ensuite, si on a une morphologie de glioblastome, eh bien on suit le même arbre décisionnaire pour arriver à un glioblastome muté ou un glioblastome non muté. Si on ne peut pas faire d'analyse moléculaire, eh bien on classe en NOS ici. Đó, đây là tổng kết lại chúng ta thấy là đây là cái nền tảng để phân tích đó. Thì nó dựa vào tất cả các mô hình ghi nhận lan tỏa đây tóm tất cả cái nhóm này theo cái chương trình làm như thế. Nếu mà có nguy cơ là quay thai thì người ta chuyển sang đây, nếu như mà có mutation thì người ta nếu làm cái AT ấy và P53 thì nó thuộc Atherosclerosis. Còn nếu có một P19 thì coordination thì nó sẽ sang nhóm oligodendrama. Đó, thế thì dựa vào cái nền tảng xe phân tử đó người ta xếp thành các nhóm. Đó, nên là nó không còn là cái danh giới nữa, lẫn lộn hai ông mà nữa. Nếu còn thì sau đó nếu như mà kíp mà không có cái hóa thì người ta sẽ nghiên cứu tiếp là một số cái kíp qua thai của cái Atherosclerosis và NOS này, và người ta còn nghiên cứu tiếp xe phân tử. Sau khi người ta nghiên cứu tiếp, thế còn thì người điêu hóa cũng vậy, người ta cũng làm tiếp mutation và IDH thành hai nhóm. Nếu như không làm được đạt được cái đó thì tất cả chúng ta đều đưa vào cái NOS và lúc ấy chúng ta có thể làm hỗn hợp này. Như vậy phân loại khá là cổ điển rồi đúng không ạ? Sao vào lan tỏa, đi lan tỏa NOS và hỗn hợp lan tỏa vào như vậy. Thì chúng ta cũng biết là chúng ta phải dựa vào cái phông này nó. Donc là, des diapos de résumé, ça c'est le résumé. Astrocytome, IDH muté, un P19Q intact, ATRX perdu, TP53 muté. Ça c'est ce qui est
c'est la même chose que ça, hein, ce sont des diapos de résumé tout simplement. Hein. Et pour les oligos, il faut l'annotation et la codélétion. Thế nên là cái tổng kết lại nhóm axit thì K2, K3 thì hay như nó như vậy, nó có IH có được VT nhưng mà không mất không đứt gãy và có mất ATRX PMA rồi mình thất vọng. Oligo thì có IH và một PO9Q là đồng biểu hiện và giữ nguyên ATRX là PMA. Thì chúng ta thấy là trên cái nền tảng sẽ phân tử cho hai cái nhóm này. Et les glioblastomes, bon, ils sont IDH mutés avant 55 ans, et puis après, il y a les glioblastomes IDH sauvages. Cái đó là cũng vậy, thì chia thành hai nhóm. Nhóm mà có IDH mutation thì gần là trước 2 năm, sau 5 năm trở là trẻ. Và nhóm sau, nhóm mà không có thì là cái quả hơn. Bon, gliome diffus, tumeur polymorphe et hétérogène, hein, vous avez vu beaucoup de polymorphisme histologique, hein, c'est ce qui rend difficile leur classification histologique, hein, d'accord? Chúng ta tổng kết lại thì u tuyến tiết niệu lan tỏa là một cái loại u mà rất là đa hình thái và rất dị dạng, nó không đồng nhất. Đó, trên về mặt hình ảnh mô bệnh nó thay đổi rất nhiều. Intérêt d'une classification histomoléculaire par immunohistochimie et ou biologie moléculaire, hein, c'est la même chose, mais essayer de classer avec des données moléculaires de mutation, hein, de délétion. Bây giờ chúng ta xếp phân loại là dựa vào các loại mô bệnh học siêu phân tử. Đấy, chúng ta có nền tảng siêu phân tử để phân loại mô bệnh học, chứ không còn là phân loại mô bệnh học như trước kia nữa. Et bien se souvenir que toutes les lésions intracérébrales ne sont pas des tumeurs. Attention, le diagnostic de tumeur est un diagnostic grave, lourd, donc il faut être certain de son diagnostic. Không phải là tất cả các cái khối gì ở trong phổi cũng đều là u cả. Ça ne sert à rien de donner une chimiothérapie ou une radiothérapie dans un abcès cérébral. Ça ne sert à rien. Voilà. On fait 5 minutes de pause? 5 minutes.